Xin chào các bạn, hôm nay mình cùng tô bức tranh này nhá. Đầu tiên mình sẽ tô đốm của hươu cao cổ. Đốm mình sẽ tô màu vàng đậm nhá. Bây giờ mình sẽ tô cho hươu cao cổ màu vàng nhạt. Bây giờ chúng ta sẽ tô đám cỏ màu xanh. Bên dưới là đất, nên là mình sẽ tô màu nâu.
Vậy là mình đã tô xong rồi, hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo nhé.